Chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với livestream tối Chủ nhật tuần này. Và chúng ta lại gặp lại Gregory trong buổi hỏi và đáp ngày hôm nay liên quan đến những chủ đề về chặng đường thải độc, tái tạo sức khỏe của mỗi người và các cái phương pháp chữa lành tự nhiên. Và nếu như các bạn có những cái băn khoăn mà các bạn gặp phải mà chưa có những cái lời giải đáp mà cảm thấy nó phù hợp với mình thì các bạn có thể tham khảo những chia sẻ từ Greg. Và nếu như các bạn cảm thấy những thông tin này hữu ích thì các bạn có thể chia sẻ livestream để có nhiều người cùng tham gia, cùng trao đổi trong buổi ngày hôm nay hơn. Nếu như các bạn có câu hỏi nào thì các bạn có thể comment ngay vào trong cái livestream này, và một chút nữa thì Greg sẽ lần lượt trả lời những cái câu hỏi mà chúng ta trao đổi trong buổi ngày hôm nay. Đấy, chào các bạn ạ. Yeah, so everyone is saying hi to you. Nice to see everyone again after the break. Thì tuần vừa rồi, tuần mùng 2 tháng 9 là Greg không có online, không có livestream, thì bạn ấy gửi lời chào các bạn sau 2 tuần không gặp ạ. Chào các bạn. Thì có lẽ là chúng ta sẽ đi vào những cái câu hỏi mà trong 2 tuần vừa rồi Greg có nhận được, đúng không ạ? Và trong cái quá trình mà chúng ta trao đổi này, các bạn cứ thoải mái đặt câu hỏi ở trong phần comment để lát nữa chúng ta sẽ cùng trả lời, cùng trao đổi, được không ạ? So maybe we can start with some of the questions that you received in the last 2 weeks. Yeah, for sure. And the first question, I think it was something, it's about the detox progress and when or what is the sign that you could know that it is done, or when would you detox until. Thì có một cái câu hỏi mà bản thân mình trước đây, và mình nghĩ là rất nhiều bạn mà khi bắt đầu làm những cái quá trình thải độc này, rồi là những cái chương trình fasting chẳng hạn, nhịn ăn chẳng hạn, thì chúng ta có cái băn khoăn rằng là như vậy chúng ta phải thải độc đến bao giờ thì mới là xong, mới là sạch, mới là cơ thể mình ổn và có thể dừng lại hay là gì đó. Thì đây là cái câu hỏi mà mình nhìn thấy có khá là nhiều người cũng đã hỏi ở trên group, và có thể một trong số những người ở đây cũng đã lắng nghe được câu trả lời của Greg rồi. Thế nhưng mà trong buổi ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng lắng nghe cái lời chia sẻ của anh, bởi vì có thể có rất nhiều người cũng đang có cái băn khoăn đó mà chưa tìm được câu trả lời. Okay, so can you give some advice on that, please? Yeah, so first it depends on what your goal is. That's the most important thing. So for people that have a specific health condition that they're wanting to heal from, for those people, it's generally they go until that is healed, until that condition is no longer there. And then there are people that once they achieve that goal, they go back to eating the way that they were before. And that's fine, that's up to you. But just understand also what foods caused that problem to manifest in the first place. So as long as you know that, you're free to make your own decision. And then on the other side, there are people that want to manifest in the first place, completely heal from any issues they have and achieve vibrant health. So for that goal, using iridology is a good metric for that. The eyes will tell you when everything is cleaned out and healed. How much time that takes, though, depends on each person, depends on their genetic history, the degree of congestion in the body, etc. Thì với cái câu hỏi này á, thì có thể là tùy vào cái mục tiêu mà mỗi người đặt ra. Ví dụ như là một số người thì có cái mục tiêu đó là chữa lành một căn bệnh hay một cái triệu chứng, một cái vấn đề sức khỏe nào đó. Ví dụ như là da bị mụn hay là bị đau lưng hay là bị một cái vấn đề cụ thể nào đó, hoặc một cái bệnh cụ thể nào đó. Thì nếu như đó là mục tiêu của chúng ta chẳng hạn, thì thường thì chúng ta có thể là detox rồi thải độc rồi là chữa lành cho đến lúc mà những cái triệu chứng, những cái biểu hiện đó mất đi, hoặc là cái tình trạng đó cải thiện, hoặc là mình bắt đầu cảm thấy khỏe mạnh rồi, ổn rồi, thì có thể mình sẽ không tiếp tục cứ thải độc rồi cứ detox mãi. Mà cũng có những người đến cái lúc mà cảm thấy khỏe, cảm thấy khỏi cái căn bệnh mà mình muốn chữa đó thì lại quay trở lại một cái lối sống bình thường. Thì cái đó cũng là một cái lựa chọn và không có vấn đề gì cả. Tuy nhiên là
thường thì những cái vấn đề về sức khỏe, những cái căn bệnh mà mình có thì thường nó đến từ chính cái chế độ ăn uống sinh hoạt của mình. Và vì thế khi mà cái triệu chứng của căn bệnh đó bớt đi chẳng hạn, hoặc là cái vấn đề sức khỏe của mình đã được cải thiện chẳng hạn, thì nếu như chúng ta quyết định là dừng lại cái quá trình thải độc rồi nhịn ăn rồi ăn thô vân vân, thì chúng ta cũng nên để ý rằng là dù có quay trở lại với cái lối sống trước đây, một cái lối sống mà mình thích, mà mình quen thuộc chẳng hạn, thì chúng ta cũng cần nhớ rằng những cái đồ ăn, những cái lối sinh hoạt cũ ấy, nó có thể lại gây ra một số cái vấn đề, có thể cái vấn đề cũ trở lại, hoặc là nó cũng sẽ có những cái ảnh hưởng đến cái kết quả mà chúng ta đã đạt được trong cái quá trình mà chúng ta đã nỗ lực vừa rồi. Nên chúng ta cũng sẽ cần phải cân nhắc và cân đối để điều chỉnh cái lối sống sau những cái thời gian detox thải độc này. Thì còn nếu như mà cái mục tiêu của chúng ta ấy mà là sức khỏe toàn diện và tối ưu nhất, và cơ thể mình thực sự sạch khỏe, và để phòng tránh được cả những cái bệnh tật rồi đau ốm rồi kéo dài tuổi thọ vân vân, hay là sống một cái cuộc sống mà sức khỏe mình vừa tối ưu vừa cân bằng về thể chất tinh thần, để sao cho cái trải nghiệm trong kiếp người này nó là tối ưu nhất, thì cái quá trình này nó có thể là kéo dài hơn, và chúng ta sẽ cần phải cố gắng để kiên trì và nỗ lực liên tục cho đến khi mà cái biểu hiện rõ nhất đó là qua cái vân mắt của mỗi người này sẽ chỉ ra cho chúng ta thấy được là những cái vấn đề sức khỏe cũ đã được giải quyết, và nó không còn có những cái biểu hiện về sức khỏe, không còn có những cái vệt, những cái mảng màu sắc hay những cái dấu hiệu ở trong mống mắt về những cái vấn đề sức khỏe trong cơ thể, mà mọi cái nó bắt đầu ở một cái mức độ mà có thể nhìn thấy được ở trên mống mắt, đó là hoàn toàn cân bằng và khỏe mạnh toàn diện. Đấy thì Greg vừa rồi cũng đã giải thích sơ qua một chút về cái việc là vì sao mà nhìn bằng vân mắt chúng ta có thể biết được cái điều đó. Thì có một cái bài viết ở trên, không biết là trên group Greg đã chia sẻ chưa nhỉ, trên cái page Eden's Healing Hub, thì có cái bài viết mà giải thích về cái việc là tại sao mà nhìn vào mống mắt mà chúng ta sẽ biết được cái tình trạng sức khỏe của cơ thể. Thì vừa rồi Greg có chia sẻ đấy là nếu như mà để mà biết thực sự là mình đã thải độc hoàn toàn chưa này, cơ thể đã thực sự chữa lành chưa, và đã ở một cái mức độ vận hành tối ưu hay chưa, thì nó sẽ biểu hiện ở cái việc đó là vân mắt của chúng ta phản ánh được cái trạng thái đó. Thế thì có một cái câu hỏi ở đây có lẽ các bạn cũng đang băn khoăn, đó là có thực sự là cái mống mắt, cái vân mắt này nó sẽ thay đổi theo thời gian, hay là nó sẽ thể hiện được cái việc là ví dụ lúc mà chúng ta có bệnh thì có cái vệt như này, và sau này lúc mà lành được cái bệnh đó hoặc là cơ thể chúng ta sạch hơn, khỏe hơn, thì vân mắt có thay đổi hay không. Thì đây là cái câu hỏi mà mình cũng thấy khá là băn khoăn, và mình cũng có hỏi Greg. So I think a lot of people would wonder as well, with the marks on the iris, with iridology. So you said that when the body is clean and healed at the optimal state, so the iris should show that, right? Yes. That would mean that there would be some changes happening that you can see on the iris over the time during the detox or after detox, right? Actually, it's funny you said that, because I was anticipating that there would be a question like that. So I actually prepared a few examples to show people. Just let me share my screen one second. Thì Greg sẽ chia sẻ trên màn hình, các bạn có thể theo dõi một số cái hình ảnh mà bạn ấy muốn chỉ cho mọi người thấy cái sự khác biệt trong mống mắt của một số bệnh nhân. Okay, is that clear? Can everyone see that? Yeah, I can see that now. Okay, so this is an example of a client that this was the original picture they had taken, and this is 1 year later. So what do you see as a big difference there? Can you see anything that stands out? Thì hai cái ảnh này, ảnh bên trái là ảnh chụp mống mắt của một bệnh nhân ban đầu khi mà chưa bắt đầu cái quá trình thải độc và chữa lành tự nhiên. Thế còn cái ảnh bên phải là ảnh của cùng một mống mắt đó 1 năm sau đó, sau một cái chương trình, một cái quá trình thải độc và chữa lành rất là cao độ. Thì các bạn có nhìn thấy cái sự khác biệt gì không ạ?
Các bạn có thể comment. Does anyone have any answers maybe in the chat or? Not yet. Nếu các bạn có nhìn thấy cái điểm khác biệt gì, các bạn có thể comment để chúng ta cùng thảo luận ạ. Maybe you can just share about it. Well, from my point of view, first of all, I can see the colors are different. Exactly. So this is a huge change. This person actually made a lot of progress. This is very impressive because if you think about it, you would think this is a brown eye, right? This is actually a blue-eyed person. So this person was so toxic and had so much congestion in the body that their entire eye changed to brown color. So you can just see in areas like this that it's much lighter, and this kind of coloring would not show up in a real brown eye, a true brown eye. This would only show up in a very toxic blue-eyed person. So yes, some people also commented that they saw the difference in the colors. So bravo for those people who noticed that, yes. And then if you look in the following picture here, it's lightening considerably. So this means the level of toxicity in the person has gone down. So in blue-eyed people, you can see the stages a lot more accurately. So generally, we have the lowest level of congestion is acute level. So acute level is white, subacute is yellow, chronic is brown, and then degenerative, which is very serious, is black. Yeah. So this person. Oh yeah, please. Thì như chúng ta nhìn thấy rõ là cái màu sắc của cái mắt ở bên trái ấy, là màu nâu hay đỏ nâu gì đó, đúng không? Nói chung là đậm màu hơn rất nhiều so với cái mắt ở bên phải. Cái ảnh ở bên phải. Thực ra cùng một mắt. Thì như Greg vừa giải thích, đó là cái ảnh bên trái này ấy, thì thực ra cái mắt của người này là một người có mắt gốc, mống mắt màu xanh chứ không phải là màu nâu. Nhưng mà chúng ta nhìn thấy ở ảnh ban đầu này màu nâu rất là nhiều và nó gần như phủ kín luôn và màu rất là tối. Thế và sau khi mà thải độc và làm sạch dần cơ thể thì cái màu sắc đó nó bắt đầu sáng dần và những cái lớp màu nâu đó là nó bắt đầu mất dần và bắt đầu sang đến cái ảnh bên phải là bắt đầu nó lộ ra dần cái màu mắt thật hơn. Tuy nhiên vẫn còn màu vàng màu nâu kia nhưng mà nó đã nhạt và giảm hơn rất nhiều so với cái ảnh bên trái rồi ạ. Thì như Greg có nói rằng là thường thì chúng ta sẽ nhìn rõ cái này hơn ở những người có mắt màu xanh hay là người Tây thì nó rõ từng cái giai đoạn và các cái quá trình hơn. Thì khi mà nhìn vào cái ảnh ban đầu ở bên trái này thì cái màu sắc này nó chỉ ra được cái mức độ tắc nghẽn và cái tình trạng của sức khỏe như thế nào dựa vào cái độ đậm nhạt này. Thì ví dụ như mà cơ bản nó là ví dụ màu trắng chẳng hạn, những cái lớp này nó màu trắng chẳng hạn, thì nó là cái mức độ là gọi là mới, cái tình trạng sức khỏe, cái vấn đề sức khỏe nó mới chớm thôi. Thế còn nếu nó là màu vàng thì nó là bắt đầu gần đến cái tình trạng là mãn tính. Thế còn đến cái màu nâu thì nó là quá bị mãn tính rồi và đã bị ở cái cấp độ khá là nặng. Còn nếu nó là màu đen đã là cái mức độ gọi là degeneration, tức là bị thoái hóa, suy hóa hay là bắt đầu bị phân hủy rồi. Đấy thì khi chúng ta nhìn thấy bên mắt trái là màu nâu, tức là nó đang ở cái tình trạng rất là mãn tính và bị nặng, thì sang đến cái ảnh bên phải này là nó đã nhạt hơn rất là nhiều, thải được ra rất là nhiều độc tố rồi. Okay, can you carry on, please? So what you can see in these two pictures is in the picture on the left, they were at a lot of the eye, like all through in the colon and other areas, they were at the chronic level. And now you can see almost the entire eye has gone from chronic to subacute level. So that's a big progress. Thì tức là cái quá trình này nó gần như là đảo ngược lại ở phía bên ảnh bên trái, tức là ban đầu đấy thì đa phần là màu nâu đậm này và ở gần cái vòng tròn của cái vùng đường ruột thì nó là còn màu nâu đậm hơn nữa, và đến sang ảnh bên phải thì là nó đã trở thành màu nhạt và màu gần như là sáng rồi. Thì có nghĩa là nó từ cái trạng thái mãn tính và bị nặng đã trở lại cái trạng thái giống như là cái lúc mình mới bị chớm bệnh thôi, tức là nó bắt đầu đảo ngược dần cái quá trình tích trữ những cái bệnh tật và những cái tắc nghẽn ở trong người này. Okay.
Okay. And then in this other eye, you can see on the right, again, there are large portions of the eye that are at the subacute level, which is yellow. And then after 1 year, this one is also a 1 year difference. They've turned it to mostly acute level. Thì ví dụ như cái ảnh này cũng thế, thì cái bệnh nhân này cũng qua một năm thải độc. Thì như ở ảnh bên trái á, nó là ban đầu là cái lớp mà bạch huyết tắc nghẽn này nó màu vàng này là khá là bị mãn tính. Thì sau 1 năm thải độc cũng khá là cao độ, thì chúng ta nhìn thấy cái ảnh ở bên phải này nó trở thành màu trắng, đúng không ạ? Nó nhạt hơn rất nhiều, có một số chỗ màu vàng nhưng mà nó gần như đã là màu trắng chứ không còn là màu vàng phủ khá là rộng như là cái ảnh bên trái kia. And obviously, we know that Vietnamese people are brown-eyed people. There's no blue eyes in Vietnam. But I just wanted to show the examples with blue eyes because blue eyes are easier to read and to notice differences in. So for people who haven't trained in iridology, those color differences are very easy for them to notice. Thì đối với người Việt Nam chúng ta thì đa phần mắt của chúng ta màu rất là đậm, thường là màu nâu, có những người thì nâu sáng, có những người thì nâu khá là đậm, thì thường thì sẽ khó nhìn thấy cái sự thay đổi hơn đối với những cái góc nhìn hay cái con mắt của những người không chuyên như chúng ta. Cho nên là bạn Greg thì vừa mới cho chúng ta xem qua cái hình ảnh của hai bệnh nhân mà mắt màu gốc là màu xanh, nhưng mà như trong cái hình ảnh chúng ta thấy thực ra không thấy màu xanh thế nào, đúng không? Thì chỉ có cái là khi mà bạn ấy chia sẻ với chúng ta thì là chúng ta nhìn thấy nó rõ ràng ở cái màu sắc để chúng ta dễ quan sát trong cái buổi ngày hôm nay. Thì còn mắt nâu thì nó sẽ đòi hỏi những cái chi tiết kỹ hơn, và cái con mắt nhìn của chuyên gia thì người ta sẽ nhìn được rõ những cái chi tiết thay đổi hơn so với là chúng ta tự nhìn vào cái hình ảnh mắt nâu của mình thì nó khá là khó phân biệt vì cái màu nó tối quá. Yeah, thank you for that. My pleasure. So we have quite a few comments here, and let me just check. Câu hỏi của bạn Vân Đặng: trong quá trình thải độc, thỉnh thoảng mình lại có cheat meals, như thế có sao không? Yeah, so this is a question from Vân Đặng. During the detox phase, sometimes I have a cheat meal. Is that okay? What's your advice about that, please? My answer to that is you do what's right for you, what you are ready for. Whatever you are ready for to do and make changes in your life is the right move for you. I would just be careful. That being said, if you are doing a very long juice fast and then suddenly you feel the need for a cheat meal and you break the fast with something very complex, it can cause some problems for your body. So remember to observe the rules of breaking a fast. Thì để trả lời cho câu hỏi của Vân Đặng thì Greg còn nói rằng là thực ra cái này cũng nó sẽ là tùy thuộc vào cái khả năng và cái môi trường hoàn cảnh của mỗi người. Thì có những cái mà chúng ta có khi cũng không thể tránh khỏi, nên là nhiều khi cũng có những cái gọi là cheat meal hay là gọi là phá vỡ cái thông lệ là mình đang thải độc chẳng hạn, mình sẽ ăn một cái gì đó để cho đỡ thèm, hoặc là vì một cái buổi tiệc với gia đình hoặc là công ty hay gì đó. Thì cái này chúng ta cũng sẽ phải tự cân đối và cố gắng để mà lựa chọn và điều chỉnh trong từng cái trường hợp. Thì tuy nhiên là chỉ có một cái lời nhắn nho nhỏ của Greg, đó là nếu như chúng ta có những cái bữa cheat meal này thì chúng ta hãy cẩn trọng một chút, bởi vì ví dụ như là chúng ta đang trong một cái giai đoạn thải độc dài, chỉ có uống nước trái cây thôi chẳng hạn, tức là nhịn ăn uống nước trái cây chẳng hạn, mà có một cái bữa cheat meal với gia đình chẳng hạn, chúng ta lại ăn cơm ăn thịt cùng với gia đình, thì cái sự chuyển đổi đột ngột này nó có thể gây cái gánh nặng cho cơ thể và có những cái sốc trong cơ thể. Thì chúng ta dù có cheat meal thì chúng ta cũng hãy cố gắng tuân thủ cái nguyên tắc 1/3 mà đã khá là nhiều lần mà chúng ta đã nghe đến ấy. Đấy là chúng ta đang ở cái chế độ thải độc nào thì chúng ta phải chuyển nó từ từ. Chứ còn nếu mà mình mà đang ở một cái cấp độ thải độc cao mà mình dùng một cái bữa cheat meal rất là nặng, khó tiêu, thì nó sẽ gây ra những cái vấn đề không mong muốn cho khi mà cơ thể mình bị sốc. Thì bạn lưu ý vấn đề đó. So for example, for them, if you did a 20-day water fast, and then suddenly you had the urge to just break it, and you broke it with
steak and potatoes or something like that, that would be very, very bad. I mean, you could have some serious problems with that because the meat is the densest, most acidic food you can eat. And it's a protein which produces a lot of acid. And then the potatoes cooked are very sticky, starchy, like glue in the bowel. So if the foods are just kind of one level down or something to compare with where you are at the Yes. detox level, so it should be fine, right? It should be. And generally, even if you're doing a long fruit fast and say you break it with fresh salad, no starches in the salad, just greens and a little bit of lemon juice and some seasoning, that shouldn't be a problem, really. Thế thì đặc biệt là nếu như mà chúng ta đang ở cái cấp độ thải độc cao, ví dụ như chỉ uống nước này, chỉ uống nước ép này, xong chúng ta chuyển sang một cái chế độ ăn, nếu như chúng ta nhìn vào cái tháp cấp độ thải độc mà chúng ta chuyển xuống một cái tầng nó khá xa ở bên dưới thì nó sẽ gây ra cái sốc lớn cho cơ thể. Thế còn nếu chúng ta mà gọi là cheat meal nhưng mà nó chỉ xuống 1 đến 2 cấp độ gần nó thôi thì nó cũng sẽ đỡ hơn. Thì khi mà chúng ta gặp bạn bè, gặp gia đình hay là những cái lúc mà chúng ta cảm thấy mình bị yếu lòng chẳng hạn thì nếu có cheat meal thì chúng ta hãy cố gắng là nhẹ nhàng một chút với cơ thể mình và tìm một cái món ăn nào đó nó phù hợp và nó không bị quá xa với cái cấp độ mà mình đang thực hành thải độc đó. Thì các bạn có thể xem lại cái tháp biểu đồ các cấp độ thải độc tương ứng với đồ ăn để chúng ta lựa chọn sao cho nó an toàn và phù hợp với cơ thể mình. Or some lightly steamed vegetables would even be fine, even though that's 2 levels down or 3 levels down. It's a very soft, mild thing, and especially to make sure it's a mono meal. If you steam some cabbage, only cabbage, right? Not 50 ingredients together. Okay. So mono meals. Ví dụ như mà bạn đang làm water fast chỉ uống nước thôi hoặc là chỉ uống nước ép thôi thì có thể xuống 2 cấp, ví dụ như là ăn rau nấu, rau hấp thì cũng được. Thì chỉ có cái là chúng ta nếu như cái bữa cheat meal đó càng ăn đơn giản thì càng tốt. Ví dụ chỉ ăn một loại rau nấu thì chứ còn có rất nhiều thứ lẫn nhau trộn vào nhau thì cơ thể mình nó sẽ bị quá tải và nó sẽ có những cái vấn đề liên quan đến tiêu hóa vân vân. Thì chúng ta lưu ý cái vấn đề đó. Okay. Oh, sorry. That's not for a water fast though. That's just if they're juice fasting or fruit fasting or something like that. I wouldn't recommend, the steamed vegetables on the water fast. Okay, yeah. Thì riêng cái mà nhịn ăn hoàn toàn chỉ uống nước thì chúng ta cũng không nên nhảy cóc mà đang ví dụ chỉ có uống nước rất là nhiều ngày xong tự nhiên ăn luôn rau như vậy cũng không nên. Chỉ có ví dụ chúng ta đang thải độc nhịn ăn uống nước ép trái cây hoặc là hoàn toàn trái cây thì chúng ta nhảy xuống ăn rau rồi đồ rau nấu các thứ thì cũng gọi là chấp nhận được. Tuy nhiên là mình cũng cố gắng hạn chế cái việc ăn quá nhiều thứ lẫn lộn, quá nhiều loại rau, loại củ các thứ lẫn lộn thì nó vẫn khó tiêu cái gánh nặng cho cơ thể. Okay. Thì mình xin phép được đọc câu hỏi tiếp theo, đó là câu hỏi của Trinh Lưu ạ. Tôi ăn thô da vàng và luôn bị lạnh tay chân. Thì mình cũng xin phép là câu hỏi này thì mình nhớ là đã có trong một buổi livestream của 2 tuần trước thì phải. Thì lát nữa mình sẽ gửi lại cái link của livestream này và trong đó có ghi rõ là từ phút mấy đến phút mấy để bạn có thể xem lại đúng không ạ? Câu hỏi tiếp theo của Phương Linh Nhi ạ. Xin chào anh chị, em muốn hỏi về thải độc cho người bị ca đang truyền hóa chất. Oh, so this question is from Phương Linh Nhi. I would like to ask about the detox method for someone having cancer and having chemical treatment at the moment, chemotherapy. So she's just meaning generally what to do? Yeah, I guess it's for someone she knows or a family member or someone like that. Well, I would have to say that it depends case by case. Everyone is different. So, you take a complete look through an assessment of that person, what degree of severity the case is, how many issues they have and how serious all of them are, and then how toxic they are, what they can handle. So generally in serious cases with cancer, we recommend going high on the ladder. So a lemon juice fast or a grape juice fast for as long as you can.
with a good, strong herbal program, that's the fastest way you'll see result. But that being said, for some people mentally, it's too much for them, or they're too toxic, so they start having very extreme reactions because the fruits will stir up a lot. So in those cases, you can tailor it to a different level of fasting for them, like bring them down a little bit and then go back. So it depends. Thì câu hỏi của bạn á, liên quan đến cách thải độc cho người bị ung thư đang điều trị hóa trị á, thì nó cũng sẽ tùy thuộc vào từng cái trường hợp này, tùy vào cái mức độ của cái bệnh đang ở giai đoạn như thế nào, và cái nồng độ độc tố trong cơ thể ra làm sao, và cái sức khỏe, cái nền sức khỏe của người đó như thế nào, mà chúng ta sẽ có những cái sự điều chỉnh để cho nó phù hợp hơn trong từng trường hợp, chứ cũng khó có thể khuyên một lời khuyên cho tất cả. Thì tuy nhiên là nhìn chung á, thì các cái trường hợp mà bị ung thư thì thường là sẽ phải làm những cái chương trình thải độc rất là nghiêm ngặt, chặt chẽ, và dùng cái loại thải độc cao nhất như là nước chanh hay nước nho trong thời gian dài. Thì tuy nhiên có những người mà cái cơ thể của họ đã rất là yếu rồi, hoặc là cơ thể quá nhiều độc tố, khi mà bắt đầu sử dụng cái nước chanh hay nước nho mà nó làm cho các cái độc tố này bắt đầu bị kéo ra, bắt đầu bị xáo trộn trong cơ thể, thì người ta có những cái phản ứng, có những cái biểu hiện nó khiến cho người ta lo sợ, hoặc là kể cả cái tinh thần của họ không được vững chãi chẳng hạn, thì cũng khó có thể làm được một cái chương trình rất dài và rất mạnh liên tục ngay lập tức, mà chúng ta sẽ có một cái lộ trình từ từ, rồi làm thải độc xong lại nghỉ một thời gian, hay là có những cái bổ trợ khác, và lại tiếp tục, tức là mình sẽ có một cái lộ trình sao cho phù hợp với cái thể trạng, với cái tình trạng sức khỏe, tình trạng bệnh tình này, rồi là cái năng lực về tinh thần của họ nữa. Thế và ngoài cái việc là thải độc thì một cái chương trình thảo dược để hỗ trợ cho những cái vấn đề suy yếu liên quan trong cơ thể rất là quan trọng, để giúp cho cái việc thải độc và phục hồi này được hiệu quả và phù hợp nhất với cái người bệnh đó. Ok. Thì hy vọng là bạn có được cái câu gọi là một chút thông tin để cho bạn có thể chia sẻ với những người mà bạn đang quan tâm, có thể là đang trong cái giai đoạn điều trị đó. So actually this question reminds me a bit about some questions you have in the last 2 weeks, that quite a few people asked you for the methods to help their family members or friends or someone they care for to overcome a disease, or to how to detox, or how to help them improve, right? So how can you just share some thoughts on that? Yeah, that's something that I would really like to speak on, actually, so that's great that came up. Thì nhân tiện thì mình cũng vừa với hỏi Greg, bởi vì có một số cái câu hỏi khác mà cũng có liên quan, đó là có một số người rất là lo lắng và quan tâm cho gia đình mình này, cái người trong gia đình mình, hoặc là bạn thân của mình, hoặc là một cái người mà mình quan tâm, ví dụ đang bị bệnh này, đang bị bệnh kia, đang điều trị này, điều trị kia, và chúng ta thường rất là lo lắng, quan tâm và mong muốn là họ có thể có được một cái cách điều trị tốt, và đặc biệt đó là cách thải độc tự nhiên và chữa lành tự nhiên, mà chúng ta rất mong muốn có thể giúp được họ và chỉ cho họ một cái phương pháp để mà chữa lành tự nhiên. Và vì thế mà chúng ta thường là sẽ đi tìm những cái thông tin này, hay là hỏi những cái chuyên gia để mong muốn là tìm được cái phương pháp đó để đưa cho họ. Thì mình cũng đang hỏi Greg về cái vấn đề này, vì mình thấy là cũng có rất nhiều người muốn tìm phương pháp cho người thân của mình, cho bạn bè, hay là cho những người mình quan tâm mà đang bị bệnh. Okay. So generally, first off, I would love to say, bless those people who are, they have that compassion in their heart. They want to help others. That's very commendable. But that being said, there's a famous English expression: you can take a horse to water, but you can't make it drink. So what I mean by that is, generally the level of success consultants with detox have with people who have been forced to come or brought by their family is actually very low, compared to people who come because they've learned about this and they really want to try, they want to get better.
And the reason for this is the people that have been forced to come by their family, they didn't come on their own. They didn't come because of a belief, they came because they were forced to. So oftentimes there's a lot of resentment. They hate the fact that they're having to give up the foods that they want to eat. They don't like this fruit, and they have a lot of bitterness. And so mental state and emotional state plays a big part in the healing and disease process. And this negatively affects it. And a lot of these people end up quitting the process, early on, or they secretly keep eating the bad foods that are hurting them in the first place. Thì Greg có chia sẻ một chút như này, đó là khi mà chúng ta rất là quan tâm và mong muốn là người thân này hay là người mà chúng ta quen biết nó đang bị bệnh, nó có thể tìm được một cái phương pháp tốt rồi chữa lành tự nhiên và theo được một cái phương pháp mà phù hợp đúng đắn, thì tuy nhiên là chúng ta cũng sẽ cần phải hiểu được một cái điều này, đó là dù rằng là cái mong muốn của chúng ta nó rất là tốt đẹp và chúng ta có một cái sự quan tâm thấu hiểu và mong người đó được bình an và mạnh khỏe trở lại, thì tuy nhiên ấy, khi mà thực ra là về cái con số dữ liệu mà những nhà chữa lành tự nhiên thấy trong thực tế, đó là những người mà được gia đình hay người thân bạn bè dẫn đến một người chữa lành tự nhiên để giúp cho họ, thì thường cái tỷ lệ thành công nó thấp hơn so với việc đó là tự mình tìm đến một nhà chữa lành tự nhiên và nỗ lực để thay đổi sức khỏe của chính mình. Có nghĩa là đôi khi chúng ta rất mong muốn cho họ có thể khỏi bệnh và chữa lành một cách tự nhiên thay vì những cái phương pháp mà có hại cho cơ thể chẳng hạn. Thế nhưng mà nó cần phải xuất phát từ cái nguyện vọng và nỗ lực của bản thân họ, tức là họ có tìm hiểu, họ có một cái mong muốn, nguyện vọng và niềm tin để đi theo cái con đường chữa lành tự nhiên này, thì nó sẽ có hiệu quả rất nhiều so với việc là người nhà, bạn bè, những người quen biết động viên họ bảo là đây phương pháp này tốt, phải làm như này, phải làm như thế này thì mới tốt, mới khỏi được, hãy thử đi, hãy cố gắng lên. Thì cái sự động viên của mọi người ấy, nó sẽ có cái tác dụng tốt ban đầu, nhưng trong cái quá trình mà người đó phải tự mình đi trên cái con đường chữa lành đó thì sẽ có rất là nhiều cái có thể gây trở ngại. Ví dụ như họ cảm thấy như là mình bị ép buộc phải từ bỏ những cái thói quen, những cái sở thích của họ, hay là cảm thấy như là mình không có lựa chọn nó mà đây là người khác tự nhiên lại đẩy mình vào, hoặc là có những lúc mình cảm thấy không có đủ niềm tin và mình cảm thấy mình thấy như là mình không phải là cái người lựa chọn phương pháp này mà, nên là nhiều khi mình không có tuân thủ theo, không có một cái sự quyết tâm tuân thủ, rồi mình có thể là bỏ cái chương trình đó sớm, hoặc là vì người nhà mình muốn nên là mình làm cho họ vui, nhưng thực ra đằng sau mình vẫn ăn uống cái này cái kia để cho chỉ là làm theo để cho họ vui lòng thôi chẳng hạn. Thì có nghĩa là có rất nhiều cái vấn đề có thể là phát sinh đằng sau cái việc là chúng ta mong muốn đem lại một cái phương pháp tốt cho người thân của mình. Thì ngoài việc chúng ta chia sẻ thông tin và đưa đến cho họ những cái công cụ, những cái phương pháp, những cái thông tin này, thì cái quan trọng nhất đó là họ là người cần phải đọc, phải tiếp nhận, suy nghĩ và lựa chọn cho chính họ. Thì chúng ta chỉ có thể giúp ở một cái góc độ nào đó mà thôi. Nên là dù rằng chúng ta rất là quan tâm và rất là thấu hiểu và mong muốn họ được bình an mạnh khỏe, chúng ta cũng có một cái định hình rằng là chúng ta cũng sẽ không thể nào quyết định được hộ họ hay là bắt ép họ đi theo cái con đường mà mình nghĩ là tốt nhất. Đó, thì mong rằng là các bạn cũng suy nghĩ một chút về cái vấn đề này và cũng đồng thời rút ra một cái bài học cho chính mình, đó là như chính bản thân mình cũng thế thôi. Ai mà đưa ra cho mình một cái phương pháp bảo mình phải làm thế này thế kia, có thể mình không nghe, mình cảm thấy nó không đúng, không phù hợp với mình. Chỉ khi nào chính mình hiểu rõ và tin vào, và quan trọng nhất đấy là thử nghiệm và thấy được rằng là nó phù hợp với mình hoặc là nó có những cái tác dụng nhất định, thì mình mới bắt đầu có sự quyết tâm để đi theo nó. Thì mong rằng là các bạn có thể suy nghĩ về vấn đề này và hãy cố gắng để sao cho chính mình là cái người mà có thể được làm chủ để thay đổi được chính cái lựa chọn và cái con đường của mình đang đi. Và cái sự quan tâm, nỗ lực giúp đỡ mọi người đó thì nó cũng sẽ chỉ có tác dụng ở một mức độ nhất định mà thôi. Thế còn nếu như mà những cái người đó mà thực sự cũng có một cái sự quan tâm và mong muốn
những cái phương pháp chữa lành tự nhiên này chúng ta có thể giới thiệu họ đến với những người có chuyên môn để có thể được tư vấn trực tiếp. Thì mình nghĩ rằng cái điều quan trọng nhất là họ mong muốn và họ quyết tâm sẽ đi cái con đường đó. Okay. So the next question. Và câu hỏi tiếp theo là câu hỏi của bạn Lê Thị Ánh. Cho mình hỏi chế độ thải độc cho người bị nhiễm độc giáp, tuyến giáp hả bạn? Thải độc tuyến giáp. So this question, I think is about thyroid. I'm just checking for the word. Okay. Mình xin phép là đọc câu hỏi của bạn Phương Linh Nhi nhé. Bạn Lê Thị Ánh cho mình hỏi lại nhiễm độc giáp, ý là bạn là tuyến giáp đúng không? Câu hỏi của Phương Linh Nhi đó là làm sao để ăn thô mà huyết áp lên ổn vậy ạ? So this question from Phương Linh Nhi. So when you eat raw, how to make sure the blood pressure is good enough, I think. Not low, I guess. That's what she means. So basically, for the average person, the blood pressure you take in the readings when you go to the hospital or when you have a machine at home, that's not your actual blood pressure rate. So that's the blood pressure when things are inflamed, when there's inflammation in higher numbers. So generally, everyone, when they start fasting and detoxing and changing from an acid diet to an alkaline diet, their numbers will always drop, always, if there's inflammation. So less inflammation, you say? When the inflammation starts going down, the blood pressure will drop also, because the kidneys and the adrenals are starting to heal a little bit, and then, or not heal, but reduce the inflammation. Okay. So then it's almost inevitable that people will have some blood pressure drops. So you just have to use a good herbal program to strengthen the adrenals and the kidneys. And what was I going to say there? If the blood pressure is low and you're worried about it, you can take licorice root. Licorice root is very good for increasing the blood pressure. Thì thông thường khi mà chúng ta đi đo huyết áp thì cái chỉ số mà chúng ta thường thấy đó là cái chỉ số trong cái thời gian mà cơ thể mình đang có rất là nhiều cái sưng tấy, inflammation trong cơ thể. Thì khi mà chúng ta bắt đầu ăn thô thì cơ thể chúng ta giảm được sưng tấy, thì đồng nghĩa với việc đó là cái huyết áp của chúng ta bị thấp xuống. Và gần như đó là một cái điều gần như không thể tránh khỏi. Gần như ai ăn thô ban đầu cũng sẽ thấy cái hiện tượng là huyết áp bị thấp hơn. Và cái tình trạng này nó liên quan đến cái việc đó là cái tuyến thận và thượng thận của chúng ta bớt bị sưng tấy hơn. Thì để mà tránh được cái việc là huyết áp thấp này, chúng ta có thể là dùng những cái thảo dược bổ trợ cho tuyến thận và thượng thận trong cái thời gian đầu khi ăn thô này. Thì đặc biệt ví dụ như là cái loại rễ cây cam thảo, lần trước hình như cũng có nhắc đến trong một cái livestream thì khi mà sử dụng cái rễ cây cam thảo này, nó sẽ giúp cho tăng cường cái chức năng của tuyến thận và thượng thận, và nhờ thế mà cái tuần hoàn máu rồi về huyết áp máu nó sẽ bình ổn hơn và không còn bị quá thấp. Đó thì nó gần như là một cái tình trạng khá là phổ biến đối với mọi người, bởi vì đang trong cái tình trạng ăn uống thông thường này, tuyến thượng thận và thận là thường lúc nào bị sưng tấy và quá tải. Nên là khi chuyển sang ăn thô thì rất là hay bị huyết áp thấp, thì chúng ta có thể bổ sung thêm thảo dược. Và cũng không phải là có quá lo lắng, vì nó cũng là một cái tình trạng khá là phổ biến. Okay. The next question. Câu hỏi của bạn Trinh Lưu ạ. Mình ăn thô 80-90% khoảng 3 năm nay, nhưng thời gian gần đây khoảng 1 tháng mình tập ăn thịt cá một chút. Có đôi lúc ăn một chút cơm, nhưng cảm giác hệ tiêu hóa không quen và cơ thể phản kháng, đầy bụng khó tiêu, mong bạn tư vấn. So, okay, the question is, I've been eating 80-90% raw for about 3 years now, and recently, about within the last 1 month, I started to eat a little bit of meat and fish and some rice, but I feel like my digestion no longer used to with this kind of food, and have some kind of revelation and
slow or difficult in digestion. So can you give advice on this, please? Well, first, it's difficult to give perfect advice for this because she said 80. Is it she or he? She. Yeah. She. 80 to 90% raw, but I would need to know what is the other 10% that you've been doing for 3 years, and also is the raw including a lot of nuts and seeds or beans, because those are also very congestive. So, for example, if the 10% was steak, chicken, fish, then you're not really healing. So issues wouldn't really improve that much even after the 3 years. That being said, assuming that she's doing very well with her diet, like say 80 to 90% raw, only fruits and vegetables, and then the other 10% is just a little bit of cooked green vegetables, no starch, she will be seeing a lot of healing. And the thing is with that is the cleaner you get, the stronger the connection you have with your body, and the body will tell you what it needs and what it doesn't. And so the cleaner you are, the less your body can handle toxic foods. Yeah, that makes sense. Thì, thực ra thì để mà đưa ra một câu trả lời chuẩn xác hơn đối với bạn thì để mà biết được cái cụ thể bạn ăn 80% đến 90% thô và 20% còn lại là gì. Và dù là mình ăn 3 năm thô nhưng mà nếu như mà 10 đến 20% kia mình vẫn còn ăn rất là nhiều, ví dụ như là các loại hạt hoặc thỉnh thoảng ăn thịt cá, thì cái quá trình phục hồi chữa lành tự nhiên của cơ thể nó cũng sẽ không diễn ra được hiệu quả và nhanh chóng. Cho nên đôi khi đối với một người ăn thô 80-90% nhưng mà qua nhiều năm nhưng không hẳn là người ta đã thực sự làm sạch cơ thể và chữa lành được nhiều. Thì nếu như chúng ta giả sử như là mình đang ăn hoàn toàn chế độ ăn rất là sạch, ví dụ chỉ có rau củ trái cây thôi, thì 80 đến 90% là ăn thô và 10 đến 20% còn lại là ăn đồ rau nấu chẳng hạn, thì có nghĩa là cơ thể mình sẽ khá là sạch, khá là khỏe sau 3 năm. Và nếu như vậy thì khi mà chúng ta bắt đầu ăn trở lại một số cái đồ ăn khó tiêu và gây tắc nghẽn, ví dụ như là thịt, cá, trứng, sữa hay cơm, rồi những cái đồ mà chúng ta biết đấy là gây ra rất nhiều axit và tắc nghẽn, thì cơ thể chúng ta sẽ đưa ra những dấu hiệu cho chúng ta thấy rằng cơ thể mình không muốn những thứ đó. Thì khi ăn những cái thứ đó vào, chúng ta sẽ thấy rất rõ cái biểu hiện, những cái phản ứng của cơ thể, ví dụ khó tiêu, đầy bụng, hay là nổi mụn, rồi là cảm thấy nhức mỏi, rồi rất là nhiều cái vấn đề mà chúng ta có thể quan sát cơ thể mình để thấy rõ rằng mỗi khi ăn những cái đồ này vào là cơ thể mình nói cho mình biết, có những cái phản ứng rất là rõ ràng để chúng ta có thể lựa chọn là tiếp theo nên như thế nào, có nên ăn như vậy không, hay là mình mà thấy những cái đau nhức hay là những cái triệu chứng đấy thì mình có thể lựa chọn khác đi. Và cơ thể mình nó rất là thông minh, và đặc biệt khi mà nó càng sạch càng khỏe thì nó sẽ gửi đến những cái tín hiệu rất là rõ ràng cho chúng ta để chúng ta có thể lắng nghe và lựa chọn một cách phù hợp với cái cơ thể mình. Okay. Thank you for that. Câu hỏi tiếp theo ạ, của Huyền Nguyễn Thị. Em bị tăng 9 cân trong thời gian Covid và sau khi đi làm lại em cố gắng giảm cân bằng nhiều cách như là uống thuốc giảm cân, ăn ít lại nhưng không hiệu quả. Em nhờ anh hướng dẫn vậy ạ. So this question is about losing weight. Oh, okay. So she gained 9 kilograms during COVID time, and after that she gained a lot of weight, and she tried a lot of ways like taking pills or eat very little and wanting to lose weight but still not effective at all. So she wants some advice for that. So generally, if you are doing well with the diet and you're still not losing weight, one of the problems with obesity is, well, there's a few things, but one of the biggest is the health of the colon, the digestive system, and the adrenal glands, and especially the thyroid. So the thyroid controls your body temperature, and it's also responsible for your metabolism.
So if your metabolism is really, really slow, you're going to have trouble burning off calories the way that you should, ideally. So, getting an assessment and finding out where your specific problems are, and then doing a fast and following an herbal program to clean out and strengthen those glands that are responsible for the problem will be good. But yeah, even without that, fasting will help. Even if your thyroid is slow, it will still make progress, just maybe slower than if you had a healthy thyroid. Thì đối với những cái vấn đề liên quan đến giảm cân á, có rất nhiều người mà tăng cân thì dễ nhưng giảm cân rất là khó, đúng không ạ? Thì thực ra mình là bị vấn đề ngược lại. Nhưng mà mình thấy rất nhiều người đang quan tâm đến vấn đề giảm cân này. Thì Greg có chia sẻ đó là khi mà chúng ta đã ăn uống một cái chế độ khá là lành mạnh này, rồi tập tành này, rất là nhiều phương pháp nhưng vẫn không giảm được cân thì cơ bản thì cũng tuy nhiên là cũng tùy từng thể trạng, tùy từng người, nhưng mà cơ bản đó là có 3 cái vấn đề chính này. Một đó là cái hệ tiêu hóa này, 2 đó là tuyến thượng thận, và đặc biệt cái nguyên nhân chính đây là cái tuyến giáp. Thì 3 cái vấn đề này là nó gây ra cái việc là nó chỉ có tắc nghẽn, tích tụ tắc nghẽn nhưng lại không có thải ra được, không có giảm được đi, xả được ra những cái tắc nghẽn đó, nên là cân thì cứ dễ tăng mà lại rất là khó giảm. Thì cái cách thức ở đây thì thực ra là như bạn cũng nói là bạn uống thuốc giảm cân rồi là một số cái phương pháp thì để mà giảm cân được gọi là từ gốc hay là điều chỉnh được cân nặng của mình một cách dễ dàng thì cơ thể mình nó cũng phải sạch và khỏe, mình mới có thể làm chủ được cái quá trình tăng giảm cân này. Và nhìn chung bạn có thể thử những cái chương trình nhịn ăn thải độc bằng ví dụ nước hoa quả hay nước hay là trái cây 100%, thì bạn có thể xem các cái cấp độ thải độc ở trong cái bảng mà Greg có chia sẻ để lựa chọn cái phương pháp phù hợp nhất với mình, và nó sẽ giúp giảm cân. Tuy nhiên nó sẽ không nhanh lắm, hoặc là nó có thể vẫn không hiệu quả lắm cho một số người nếu như cái tình trạng sức khỏe của những cái cơ quan liên quan đó đang rất là yếu. Thì đối với từng cái trường hợp này thì các bạn có thể là có một cái buổi đánh giá với chuyên gia để biết được đâu là cái điểm yếu, đâu là cái điểm tắc nghẽn nhiều nhất, để có được cái góc nhìn chi tiết và sát thực nhất với cái cơ thể của mình, và tập trung vào làm sạch và củng cố những cái cơ quan chức năng liên quan đó, đồng thời kết hợp với những cái chương trình nhịn ăn thải độc thì nó sẽ có hiệu quả nhanh hơn. Và cái kết quả mà bạn mong muốn đó thì trong một cái thời gian mà ví dụ bạn cứ tự làm fasting thải độc nhịn ăn đó, rồi áp dụng một số cái chế độ ăn ấy, nhưng đôi khi thì các cái cơ quan của mình nó đang yếu quá thì nó cần có sự bổ trợ của thảo dược nữa chẳng hạn, thì bạn có thể tham khảo những cái thông tin này, và nếu như cần thì bạn có thể liên hệ với Greg để có thể có một cái sự tư vấn cụ thể hơn vào cái trường hợp của bạn. At the end of the chat, someone mentioned something about metabolism. Was it the person who asked the question to add something? Yeah, đúng rồi. Tức là cái what you just said, but probably I forgot to mention. Thì cái quá trình, cái tốc độ trao đổi chất, rồi cái quá trình tiêu hóa, trao đổi, hấp thụ chất và đào thải trong cơ thể mình thì cái tuyến giáp này là cái tuyến kiểm soát các cái quá trình trao đổi chất, các cái quá trình chuyển hóa trong cơ thể, đặc biệt liên quan đến cái hệ tiêu hóa này, tức là tiêu hóa, hấp thụ, bài gọi là gì nhỉ, phân bổ và đào thải những cái chất mà chúng ta nạp vào người này, gọi là cái quá trình metabolism này. Đấy, thì lúc nãy là bạn Greg đang giải thích về cái tác dụng của cái tuyến giáp, mà tuyến giáp khi mà nó yếu, hoạt động chậm thì cái quá trình chuyển hóa này nó cũng sẽ diễn ra chậm, và vì thế mà nó đào thải hay giảm cân cái thứ nó đều rất là bị đình trệ. Okay. Well, I have to first do an apology for Nyan. Usually I take breaks before, when I have a long answer to give you time to translate everything. But today I've been just doing the whole answer and you have to try to catch up. So sorry about that. Không, thực ra là mình khi mà mình phiên dịch
thì mình vừa đọc các cái comment của các bạn nữa này, với lại là khi mà phiên dịch Greg đôi khi giải thích nó khá là dài với những cái từ ngữ chuyên môn hoặc một cái quá trình diễn ra trong cơ thể như này, đôi khi mình không có nhớ được hết, và mình cố gắng là tóm tắt lại cho mọi người và nhớ được những cái điểm chính. Và đúng là có những cái lúc mà mình sẽ phiên dịch nó không được đầy đủ cho lắm, thì mong là các bạn cũng thông cảm. Và thực ra nếu như mà có thể hiểu được tiếng Anh thì sẽ rất là tốt, vì Greg giải thích rất là chi tiết, chứ cái là nhiều khi mình có thể không nhớ được hết những cái quy trình này, và cũng hơi bị phân tâm khi mà cố gắng đọc qua các cái câu hỏi trên comment. Mong các bạn thông cảm ạ. Bây giờ mình xin phép đi vào câu hỏi tiếp theo được không nhỉ? So maybe we have time for one more question, I think. Oh. It's already 8:50. Bây giờ đã 9 giờ kém 10 rồi, và Greg đang nói là có lẽ chúng ta sẽ đi vào 1-2 câu hỏi cuối trong buổi ngày hôm nay. Và chúng ta vẫn còn chưa đọc hết được các cái comment của các bạn. Thì, có lẽ chúng ta we could do either one longer one or two short questions. I don't know which one is longer though. Maybe can try two. Okay. Có lẽ chúng ta sẽ đọc cái 2 câu hỏi tiếp theo, và còn lại thì có lẽ sẽ nhờ Greg là sẽ comment trả lời vào cái câu hỏi của các bạn sau buổi livestream hôm nay. Hoặc là nếu có một cái bài viết nào đó mà trả lời được cho những câu hỏi này thì bạn ấy sẽ đăng bài viết được không ạ? Thực ra thì thời gian cũng có hạn, nên là mong rằng các bạn có thể thông cảm, vì chúng ta có thể không thể nào đi được hết tất cả mọi câu hỏi trong 1 tiếng. Thì chúng ta tiếp tục, đó là câu hỏi của Thương Lê ạ. Em thấy việc ăn thô tắm nắng thải độc hỗ trợ rất tốt cho người mắc cận thị, nhưng em vẫn chưa hoàn toàn hồi phục. Vậy anh có bài tập nào hỗ trợ cho người bị cận không ạ? So, this question from Thương Lê. She heard that eating raw food and sunbathing and detox would help for people with bad eyesight. And a lot of people improved or completely recovered their eyesight with those things, but for her it's not so good yet. So is there any exercise or any advice that you can give? Again, everyone's different, and it depends on the level of congestion and what her specific problems are. I would need to take a look and see, what is she eating? What is she doing specifically? What level of toxicity and congestion is in the body? Is there neurological issues, or is it specifically in the eyes? Is it a circulatory problem? Is it a lymphatic problem? Is it both? I would have to see. I'm not sure exactly with her. Again, that is a little long, so I try to. Thì vừa rồi Greg cũng có nói đó là cái này nó cũng sẽ tùy thuộc vào từng người bạn ạ. Tại vì là đôi khi có những người thì bị tắc nghẽn ở vùng mắt chẳng hạn, thì khi mà ăn uống thải độc rồi cái thứ là nó sẽ sáng mắt ngay. Nhưng có những người thì lại là, bạn nói dài quá. Could be a neurological problem. Okay. Thì có thể là những cái liên quan đến hệ thần kinh trung ương này. Okay. It could be a circulatory issue to the eyes, or it could be a lymphatic issue in the eyes. Hoặc là còn liên quan đến cả hệ bạch huyết bị tắc nghẽn ở vùng mắt nữa này. Thì các cái vấn đề này, các cái nguyên nhân và các cái vấn đề liên quan nó có thể khác nhau đối với từng người, nên cái cách thức nó cũng sẽ không phải là giống nhau. Okay. Does she have a genetically inherited weakness? If her father or mother had problems with poor eyesight or temporary blindness, did the grandparents? So genetic factors also play a role. Và ngoài ra thì còn có những cái yếu tố liên quan đến gen nữa. Nếu như ông bà bố mẹ mình những cái vấn đề liên quan đến mắt đã là yếu từ gen rồi thì nó cũng sẽ khó hơn, không nhanh chóng như những người khác chẳng hạn. Hay là lúc nãy bạn cũng còn nói đấy là cái còn tùy vào chính xác là mình ăn những gì, chế độ ăn uống của mình ra sao, tập luyện ra sao. Đấy thì có rất nhiều cái yếu tố nó ảnh hưởng, chứ không phải chỉ đơn giản là mình nói chung rằng là ăn thô tắm nắng rồi gì thải độc thì nó sẽ có một cái kết quả chung giống với tất cả mọi người rồi. But without knowing all those specifics and assessing her personally, I would tell her, experiment with fasting, doing water and lemon juice fasting every so often, and then going back to juice and fruits, and then coming back to the lemon juice and water fasting. That will help to clean her out faster. The higher you go up the chart, the faster and the more effective it will be. Thì nhìn chung để mà có được cái kết quả thải độc nhanh nhất thì bạn có thể áp dụng cái cấp độ thải độc cao hơn
ở những cái tầng cao, gần như là tầng cao nhất của cái tháp cấp độ thải độc, thì bạn có thể thử những cái chương trình nhịn ăn thải độc chỉ dùng nước chanh, rồi xen kẽ với những cái thời kỳ nhịn ăn thải độc với các cái nước ép trái cây chẳng hạn. Thì cứ làm một vài lần, cứ làm thường xuyên thì và quan sát cái quá trình đó để chúng ta sẽ thấy là cái tốc độ cải thiện nó sẽ nhanh chóng hơn khi mà dùng những cái cấp độ thải độc cao và với những cái loại mà giúp cho thải độc rất là nhanh đó. Thì bạn có thể thử ha. Ok. Và như vậy mình sẽ xin phép bây giờ sẽ đọc đến một câu hỏi để khép lại buổi hôm nay được không ạ? This is a good question, probably to end do with. this at the ending of this live stream. Thì câu hỏi giờ mình không nhìn được cái tên này, bị reload lại thế là không. Mình xin phép đọc đây, mình không thấy tên của bạn. Anh ơi, anh có thể nói thêm về ăn thô cho trẻ em được không? Ăn như thế nào để bé phát triển tốt, cao lớn? Bé nhà em 9 tuổi, bình thường bé đã ít ăn và nhỏ con so với mọi bạn bè. Em chỉ mới cho bé uống sinh tố rau củ trái cây và ăn trái cây ngọt vào buổi sáng, tăng rau xanh, giảm tinh bột và thịt đỏ. Thì bé đã bị sụt cân rồi ạ. Mình thấy đây là một cái câu hỏi cũng rất là nhiều người gần đây rất là hay hỏi cho các em bé. So this question is about the raw diet for children. And so what is a diet for children that helps them still grow big and strong? So her child is 9 years old, and normally he doesn't eat much and smaller than their peers and his peers. And so she's feeding him with green smoothie and fruits and sweet fruits in the morning, and increase a lot of green vegetables and decrease a lot of carbohydrate and red meat. But the child already lost some weight, so she is worrying how to help him to grow well and strong on this diet, raw diet. Well, it depends on, again, what is his constitution like and level of congestion in the body. So I'm not sure what his health issues are. He probably has some absorption problems with his digestive tract. Because the fruits and the vegetables, and I would also recommend for her to give him a lot of, you can juice a lot of herbs. You know, Vietnam is great for herbs. I have a lot of really fresh herbs like that fish smell herb, mint, holy basil, all these things, you know, use those in the juice as well. They're very powerful. But also get a superfruit blend. You know, Dr. Morse's Superfood Explosion is excellent. They strongly recommend that for babies and children growing. It's quite effective. Thì về vấn đề của con đang bị gầy yếu và bình thường ăn ít mà bình thường cũng đã gầy và nhỏ hơn các bạn một chút rồi đúng không ạ? Thì cái này có thể là con có một cái sự yếu trong cái việc hấp thụ, và cái hệ tiêu hóa của con có thể nó cũng không được thực sự là tối ưu. Tuy nhiên là cũng tùy vào cái cơ thể, cơ địa của con và những cái vấn đề khác liên quan đến sức khỏe hay là background, cái nền tảng sức khỏe của con ấy. Thì Greg thì cũng không thể chỉ ra được cụ thể là cái vấn đề nó nằm ở đâu nếu như mà không có một cái sự đánh giá toàn diện và chi tiết dựa trên ví dụ như là cái phiếu đánh giá chi tiết về tình trạng sức khỏe và nền tảng sức khỏe lẫn cái vân mắt. Nhưng mà về cơ bản có vẻ như là con ít nhất là cái hệ tiêu hóa và cái khả năng hấp thụ là hơi kém. Thì đối với trẻ em mà nếu như chúng ta có một cái sự dẫn dắt ngay từ bé là ăn thô rồi ăn chay thì rất là tốt, thì chúng ta có thể giúp cho con bổ sung tất cả những cái dinh dưỡng, những cái dưỡng chất này bằng việc đó là đặc biệt là trẻ con nó không ăn được nhiều thì chúng ta có thể bổ sung bằng cái loại gọi là superfood, cái bột mà được làm từ trái cây và thảo dược tươi sống. Thì
một ngày uống vài viên gì đó. Thì có một cái loại gọi là Superfood Explosion, đúng không? Của viện Dr. Moss ở bên Mỹ ấy. Thì đây là cái loại mà thường được kê cho phụ nữ đang mang bầu này, rồi là mới sinh này, rồi là trẻ em. Vì nó mang rất là nhiều những cái dưỡng chất được chiết xuất từ tinh chế từ gọi là tinh chế, không phải là gọi là chế biến gì hết đâu, mà là có nghĩa là từ trái cây và thảo dược, và nó có đầy đủ những cái dưỡng chất mà cơ thể cần, và nó giúp cho những cái phụ nữ đang mang bầu rồi cho con bú và những trẻ em nó phát triển rất cao lớn, khỏe mạnh, rất khỏe mạnh so với lại những cái bạn đồng lứa. Thì bạn có thể tham khảo cái loại này. Có lẽ là tí nữa mình sẽ nhờ Greg là chụp ảnh để gửi lên group này. Và có lẽ là cũng rất nhiều người mà đang có bầu hay là cho con bú và có trẻ em mà đang bắt đầu chuyển sang ăn thô ấy, các bạn có thể tham khảo vì nó rất là hiệu quả, bổ sung những cái chất này. Dr. Morse has had a lot of experience in helping pregnant mothers and then breastfeeding mothers, and from what he said, the babies that have been raised and fed this stuff, they grow quite well. It's very nutritive and very dense, very nutritively dense, very high energy food. And then I'll say something more about her son after you translate that. Okay. Thế thì bạn ấy cũng vừa mới nói lại đó là có những cái ví dụ điển hình ấy, là chỉ với ăn cái chế độ thô này và được bổ sung những cái siêu thực phẩm này thì trẻ em lớn phát triển rất là tốt, rất là khỏe mạnh. Và có một cái ví dụ mà hôm trước bạn ấy có kể cho mình nghe, đấy là mới có mới sinh ra 1 tuần mà em bé đã ngóc được đầu lên. Rồi, từ khi mà mẹ còn đang mang bầu thì dùng những cái bổ sung superfoods này thì rất là đủ chất và không có phải lo lắng về cái chuyện là ăn thô sợ thiếu chất gì cả. Okay. And just one other thing, generally the gland that most affects growth and development, especially with height, is the pituitary gland. So I would look into, with iridology and that, what's the state of health for his pituitary gland, because the pituitary regulates growth hormone production and the development of height and growth for the child. Thì ngoài ra ấy, còn có một cái tuyến, đó là tuyến yên, liên quan đến cái việc là điều tiết hormone tăng trưởng, rồi liên quan đến cái việc là trẻ em phát triển chiều cao, cân nặng. Thì có thể là có những em bé mà cái tuyến yên này mất cân bằng hoặc là bị yếu thì nó ảnh hưởng đến cái quá trình sinh trưởng và kích thước hay là cái độ cao lớn của trẻ em. Thì nếu như mà bạn quan tâm thì có thể là trao đổi với Greg để xem cái vân mắt của bé, để xem là có mà cái tuyến yên này có vấn đề gì không. Thì đấy là một cái mà Greg vừa bổ sung vào về một trong những cái nguyên nhân có thể dẫn đến cái việc là bé không cao lớn như các bạn chẳng hạn. And if she's worried about having something more dense for her child to eat, occasionally they can add something like hemp hearts into the food. So hemp hearts are very rich in nutrition and very dense. But the thing with nuts and seeds, even though it's a cleaner seed than say almonds or cashews or something, it's still not something you want to eat all the time, because it is also a little bit of an acid and congestive, or can be. Not as much as other nuts and seeds, but still. Thì ngoài ra, ngoài việc là chỉ có ăn trái cây với rau thôi, thì đối với những người mà đang nuôi con mà muốn cho con ăn thô 100% thì các bạn có thể là bổ sung cho con thêm cả một số cái loại hạt như là hạt dầu gai, hemp seed, loại tươi sống nha, raw organic hemp seed. Thì nó có một cái lượng dưỡng chất rất là dày đặc, đậm đặc, rất là nhiều dưỡng chất ở trong đó, và nó giúp cho cái cơ thể mình có được thêm những cái chất đạm, rồi những cái chất mà mình lo lắng là còn thiếu đó. Thế nhưng mà dù gì á, cái hạt hemp seed này nó cũng là một loại hạt, cho nên là nó cũng có những cái độ gây tắc nghẽn một chút. Tuy là nó vẫn còn tốt hơn rất nhiều các loại hạt khác, nhưng chúng ta cũng sẽ không phải là ăn quá nhiều hoặc thường xuyên, nhưng có thể là bổ sung cho bé để thỉnh thoảng ăn thì nó cũng sẽ có thêm những cái chất mà chúng ta lo lắng đó. Thì bạn có thể tham khảo cái loại hạt này. Okay. And just make sure they're the hemp hearts, because the hearts are the inside of the hemp, not the shell. So the shells have been removed.
Thì cái loại hạt dầu gai ấy, thì chúng ta sẽ mua loại mà nó đã tách vỏ rồi, chỉ là bên trong thôi chứ mình không có ăn cái vỏ, gọi là ham heart, là cái ruột của nó, cái trái tim của nó là cái loại mà đã tách vỏ. Ok, that's it. That's it. Thì có lẽ là câu hỏi vừa rồi thì chúng mình xin phép được khép lại buổi livestream hôm nay, và những câu hỏi còn lại xin phép các bạn là Greg sẽ cố gắng là trả lời lại từng cái comment của các bạn. Và nếu như có những cái comment mà ở trong những cái chương trình trước mà đã được đề cập đến rồi thì mình cũng sẽ comment cái đường link và cái số phút để các bạn có thể xem lại trong những cái video trước đây. Và rất mong rằng sẽ hẹn gặp lại các bạn vào một buổi gần nhất, có lẽ là 8 giờ tối Chủ nhật tuần tới, được không ạ? Và cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã tham gia vào livestream hôm nay và đóng góp những câu hỏi rất là thú vị. Và hy vọng rằng là những cái chia sẻ từ Greg có tác dụng giúp cho các bạn có những cái thông tin, những cái góc nhìn đúng đắn hay là rộng mở hơn trên cái con đường mà chúng ta đang nỗ lực để thải độc và để tạo một cái cuộc sống mạnh khỏe, bình an hơn cho chính mình và cho những người thân yêu của mình. Và nếu như các bạn cảm thấy những thông tin này hữu ích thì hãy chia sẻ nó để thông tin có thể đến được với nhiều người hơn. Và cảm ơn các bạn. Nếu như còn có câu hỏi gì các bạn có thể share lên group, và những câu hỏi đó thì Greg sẽ trực tiếp trả lời, và những người mà cũng đang quan tâm thì cũng sẽ nhìn thấy, cũng sẽ đọc được những cái câu trả lời này, và như vậy có nghĩa là chúng ta đang cùng đóng góp vào những cái nội dung để cùng chia sẻ, lan tỏa những cái thông tin hữu ích này cho nhiều người hơn. Và cảm ơn các bạn và chúc các bạn một buổi tối bình yên, một tuần mới thật là may mắn, nhiều niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ha. Thanks so much, everyone. See you.